And so, Baltimore system, did you understand about the Baltimore system? You remember? Did we discuss about the Baltimore system taxonomy of the virus? Yes? Baltimore system. Yep. We have the two systems, ICTV and the Baltimore system. Okay? Yes. Yes? Yes. You don't know. Okay, good. Perfect. And I have one question for you, okay? And because we discussed about this, so I have one question for you to recall, to remind everything involved in taxonomy and nomenclature of the viruses. Okay? And one question. Everyone, please think about this. Now, look at this slide, okay? Yeah, look at this slide. And yep, for the cellular form of life, we have 3 domains, okay? Bacteria, archaea, and eukaryota, okay? And what is and for viruses, we don't have the domain concepts, okay? And we have the rims concept, okay? Rim, okay? Yep. So what is different? What is different between the domain concept of the for taxonomy of the cellular form of life? Okay. Yep. And rims concept in virus taxonomy. Okay. Yep. Understand the question. Như vậy là chúng ta là có đối với các sự sống là sự sống của tế bào, có cấu tạo tế bào, thì chúng ta có khái niệm là domain. Tên của nó là đều tiếng Việt là gì đấy? Là đều là vực, domain là vực. Của virus thì là chúng ta có khái niệm, chúng ta lại không có domain như này. Đấy, mà chúng ta lại có khái niệm là rim, ở dịch tiếng Việt cũng là vực. Thế đâu là khác nhau? What different? Why we don't use domain concept? Why we don't apply the domain concept for taxonomy of the viruses? We use the rims. Why? Okay. Yep. So everyone understands the question? Nào, các bạn hỏi nắm được câu hỏi chưa? Vân Anh. Yes, I understand the questions. Yep. And yep, I ask you. Okay, if you understand, okay, and please tell me and remind to everyone. I think it's because the domain used for archaea, bacteria, eukarya, because they all share common ancestors. Okay. Why viruses have no genetic relation to one another, so they can be used domain. Therefore, we have to come up with the realm for virus. Yep. So say again about the rims concept of the viruses. Because the virus don't share common ancestor, they don't have genetic relation to each other. Yep. Okay. Yep. Okay. Good. And yeah, perfect. Okay. So everyone knows about this. And here, and I will have the one exercise for you, but later on. Okay, about the rim. Okay, that's very important. So now, probably and for nomenclature, do you differentiate between the virus name and the virus species name? When again. And do you know how to use the virus name and the virus species name? Do you? When again. When About nomenclature. I'm not sure. Yep. Because you say that with this discussion about the nomenclature of the virus. Okay. Yep. So now you know how to use correctly the virus names and the virus species name for writing scientific paper, scientific essay. Okay. Essay. Yeah. You don't know. I'm still get into it. Tức là vì là chúng ta đã vì lúc nãy các bạn nói là chúng ta đã thảo luận được khái niệm virus và loài virus rồi, đó. Đấy, và chúng ta đã thảo luận về danh pháp của virus rồi, thế thì câu hỏi đây là cho tới bây giờ các bạn đã nắm chắc cách viết, cách sử dụng
một cách chính xác tên virus, tên loài virus, thấy chưa? Phân biệt được cái việc hai cái chưa? Đấy, và khi sử dụng để viết bài báo hay là viết essay liên quan đấy thì các bạn sử dụng một cách chính xác hai cái loại tên này chưa? Cái common name và scientific name, cái đấy chưa nhỉ? Nào. Thưa thầy, buổi trước mình chưa học về learning structure. Oh, really? Yes. Another time for nomenclature. Okay. Yep. Good. I can't remember because I have a little bit confusing about this because we have two classes. Okay. Tức là như vậy là chúng ta chưa thảo luận về danh pháp đúng không? Tuấn Anh. Đúng nhỉ? Tuấn Anh. Tuấn Anh. Dạ. Là như vậy là chúng ta chưa thảo luận về danh pháp virus đúng không? Chưa thảo luận hết ạ, bởi vì lần trước em nhớ là thầy có đề cập đến nhưng mà mình chưa nói xong về cái topic đấy ạ. Okay, good. Okay. Yep. So, and if you if you want to understand about the nomenclature, you need to understand very broadly about the two concepts. Okay. Yep. And the concept virus species. Okay. Cái slide này đã thảo luận chưa? And this slide, did we discuss about this slide? Vân Anh. Slide này hình như rồi. Hình như chắc phải chứ. Sure. Chắc phải chứ. Phân biệt được thế nào là concrete entity and abstract concept. Phân biệt được hai cái này chưa? Dạ. Rất là quan trọng. Slide này đã nói slide này chưa? I ask now, who remember? Chưa ạ, slide này vẫn chưa ạ. You're sure? And I asked one male student. And Tuấn nhỉ? Sorry. I will use that. Now, and số 30 Nguyễn Hữu Đức Thịnh. Thịnh có đây không? Dạ, em thầy có em ạ. Ok. And nào có nhớ câu hỏi tiếng Việt luôn. Chúng ta đã thảo luận về cái khái niệm virus và loài virus chưa? Virus là thực thể cụ thể. Loài virus là khái niệm trừu tượng. Thảo luận về cái đấy chưa? Vì cái này nó cũng rất là quan trọng về danh pháp của virus. Thảo luận về cái đấy chưa nhỉ? Em thưa thầy là hôm trước em cũng không nhớ rõ nữa. Hôm Rồi trước một loạt các em nhớ là có hình như là có thảo luận về cái đấy rồi ạ. Music virus cái thứ là thảo luận chưa? Có nói thôi ạ. Thầy có cách để em nói không ạ? Em có thể thầy nghe để em nói không ạ? Ví dụ như một loạt tên sau đó các bạn có hôm trước mình học thầy có giới thiệu về cái đấy rồi ạ. Nói mình có thảo luận rồi ạ. Thầy ơi, em không nghe thấy thầy nói ạ. Rồi sau đó là có đưa. Em ơi thầy, em không nghe thấy thầy nói. Nghe thấy chưa? Nó cứ giật đấy ạ. Copy. I don't know why. Yep, I asked another. Tống Thị Mai Anh, có nghe thấy tôi nói không? Can you hear me? Dạ có ạ. Có nghe thấy tôi nói không? Dạ em có nghe thấy thầy nói ạ. Nào bây giờ tôi hỏi tiếng Việt nhé. Là thì cái lần trước là đã có thảo luận về virus và loài virus rồi đúng không? Có đúng nhỉ?
Rồi là có một loạt tên của các virus TMV, tobacco-mosaic virus, rồi virus thảm lá các thứ, sao chọn tên khoa học đúng ấy. Cái đấy là làm chưa? Hình như chưa thầy ạ. Chưa. Có người bảo có, Vâng. người bảo chưa. Bạn nào chắc cái đấy rồi nói cho tôi một chút, tôi hỏi người khác. Dạ thưa thầy là buổi trước mình mới học là năm 1991 thì có khái niệm về loài, sau đến 1999 thì là officially accepted cái concept đấy. Sau đó là chưa. Vâng. Sau đấy thì thầy có hỏi cái physiology trees. Yeah. Ok. Chưa nói về cái khái niệm này đúng không? Đấy. Chưa nói về khái niệm này đúng không? Và cái câu hỏi này cũng chưa đúng không? Đấy. Câu nào đúng 1, 2 câu nào đúng là cũng chưa biết đúng không? Đúng không? Dạ vâng ạ. Okay, good. Okay. So, and probably today we discuss a little bit about the nomenclature, the danh pháp, of viruses. And because the nomenclature of the virus is very, very distinct, very unique to comparing with the other system, okay? And and if you look, if you now, and tell me the common name. Do you differentiate the two types of the name, okay, in biology? Common name and scientific name. Do you differentiate the two types of name, scientific name and common name, the ones biological targets? Có phân biệt được cái hai cái loại tên đấy không? And number 20, Đào Trung Nghĩa. Yes, I'm here. Okay, good. And do you differentiate the two types of name, common name and the scientific name of one's biological entity? Do you? I can. You can. Okay, good. And yep. Number 29. No, 29. Trần Xuân Thắng. You're here. Yes, I'm here. Yeah, good. And can you differentiate the two types of name, scientific name and common name? So science name, we usually use it when we. Can you? The first, can you? Okay, you can. Yes. Okay, good. Yes. If you can, yes, you can take the one exam to clarify this. Okay. Now you can take the. Okay, so we have. I remember the last time. Sorry. I remember the last time you also use a tiger name. Okay, con hổ đấy. Con nhớ không nhỉ? Tôi nhớ cả lần trước là các bạn sử dụng cái tên khoa học của con hổ đúng không nhỉ? Thưa thầy, buổi trước là mình dùng tên của cây lúa thì phải, cái rice với cả Oryza sativa. Ok. Thế thì tôi nghĩ là cái này chúng ta thảo luận rồi chứ. Và sau đấy là các bạn lựa chọn một loạt các cái tên của ví dụ TMV, tobacco-mosaic virus các thứ vân, đúng không nhỉ? Đúng không? Chỗ đấy thì em mất trí nhớ. Không nhớ. Okay, now, okay, so and 29 and Thắng, okay, keep going on. Doesn't matter. Okay, Thắng, keep going on. So, for example, is we have the common name is one animal we have common name is the polar bear. Yep. Okay. So polar bear is the common name, but it have this another scientist. But if we move to scientific name, we have Ursus maritimus. Yep. Perfect. Okay, so basically you know about this. Okay, but for viruses, and please tell me the common name of the virus that called the COVID-19. Easy. And the scientific name of this virus. Yep. Scientific name of the virus, common name, and the scientific name of the virus that causes COVID-19 disease. Yep. It
it is severe acute respiratory syndrome, coronavirus 2. It is the scientific name, and the common name is coronavirus disease. Coronavirus disease. Disease Yeah, is the no. name of the disease, not name of the virus. I'm sorry, coronavirus. Coronavirus is not the name. Yep. Virus species, okay? Virus species name is the scientific name, okay? Yep. So, and very simple, because you understand about the common name and scientific name. So now, okay, we apply your knowledge into the viruses, okay? Virus nomenclature, okay? Yep. So my question is that please tell me the common name and scientific name of the virus that causes COVID-19 disease. Okay. Yep. Try again. One again. Mhm. Easy to find it, or you don't know how to find it. Now who know? You don't know. We will discuss again. Hmm? Được cái nào? Lần trước có thảo luận cái này nhỉ? Hả? Cái này có thể. So I think we discuss. And now the scientific name or virus species name, okay, is monobial or binomial or multibial. Còn nhớ cái đấy không? Rồi chứ. Lại một lần nữa. Good. And there's a question, huh?
Yep. So, and if you forget, okay, means repeat again. Yep, here I have the nice name here for the TMV virus, okay, and so we have the 3 questions, and scientific name and common name, and if you define the scientific name of the virus, so please tell me, and the scientific name of the virus, a monovalent or binomial or multivalent, okay? Yep. Trịnh Xuân Thắng, Trần Xuân Thắng, again, Thắng. Thắng. Yes, I'm here. Yep, okay, good. And you can see this. Nhìn thấy cái này không? Có. Okay, so and please tell me. And now, one again, and the scientific name of the one's species. Okay, you already told me it's a binomial or multivalent or monovalent. Okay. Cái tên khoa học mà lúc nãy em nói lúc đầu ấy là nó là thuộc cái nhóm nào đấy? Tên khoa học của nó đấy là thuộc cái nhóm tên đơn, tên kép hay tên đa. Cái danh pháp tên loài của nó. Lúc nãy em nói tên khoa học của con gì đấy? Yep. Đấy là tên đơn, tên kép hay tên đa? So the Oryza sativa, for instance, Oryza sativa is scientific name is right, okay, and it's a binomial or monomial or multivalent. I think it is monovalent. Really? Why monovalent? Or different? No. And Oryza sativa, Oryza. And scientific name is nice, okay? Okay. It is binomial. Now, Oryza sativa is binomial, monovalent, or multivalent? Oryza sativa, I think it is binomial. You can explain in more detail why it's binomial? Because the Oryza is the genus, and the sativa is the species. Okay, so when you look at the scientific name of in biology, okay, and we can see that as about the scientific name species of the of them is the binomial system. Okay, why? Because the name contains 2 ranks of taxonomy. Okay, 2 levels of taxonomy. Number 1 is genus. Okay, gender level. Number 2 is species level. Okay, so we have the binomial. Yeah. Okay. Yep. Now, for virus. Okay, please. The first question. Because the common name is we have for one species, for one biological species. Okay, and we have many common names, but we have only 1 scientific name. Okay. Yep. So for virus the same. Now, and among nice name here, what is the scientific name and the virus species name? Which one? I think the scientific name is Now who knows? Who knows? Who remember? It is number 8. Number 8. Okay. Yep. Number 8. And why number 8? But not number 4. But not number 9. Huh? Why? I'm sorry, I don't know this one. You don't know, but why? Why you said why you select this name based on what? Randomly, or you have the reason for choosing, for selecting, okay? But đây là cái chọn ngẫu nhiên à? Đây là lý do chứ? Lý do ở đây là gì? Lý do ở đây là gì?
Mosaic là nó là chữ nghiêng có đúng không ạ? Chữ nghiêng thì mình mới We have multi-italic name here. Number 3, number 4, number 9, italic. Okay. Là nghiêng. Cái Or different number 8 with number 4. Number 4 it is the common name, and 8 is what is different between number 4 and number 8? Okay, why you select only one? Number 8 is scientific name, species name for this species. You need to understand the rule, the ICTV rules for writing the scientific name, okay, of the virus. You need to know about this. Now, who know? But yep, I can say that, yep, your selection is correct. Okay, number 8 is scientific name, but more important, why you select this? Who know? Bạn chọn thế là đúng rồi, đấy, chọn đúng. Đương nhiên là bạn có lý do, bởi vì đây là rất là nhiều khả năng, 9 khả năng mà bạn chọn một đúng. Như vậy là bạn biết lý do, nhưng mà bạn lại không nói được cái lý do bạn chọn. Đương nhiên là cái danh pháp nó phải tuân theo quy định, nó phải tuân thủ theo quy định mà ở đây là của ICTV. Đấy. Ok, một người khác nói lý do tại sao cái số 8 lại đúng. Yep. Number 6. Trần Thị Thùy Dung here. Dung. Dạ. Yep. Okay. And please. No. And Thắng selection is correct. Okay. And then first, do you agree? Do you agree with him? Do you agree with him for the selection? Thắng, please turn off the. Please turn off. Nào, Dung. Dạ. Yep. Em vẫn đang nghe. Do you agree with him? Thắng selection about the scientific name of virus. Tobacco thưa thầy là em đồng ý ạ. Yes. Yep. Dạ. You are. Yep. But why? And, please give the reason. Lý do vì sao chọn số 8 ạ? Em thưa thầy là bởi vì là tobacco chính là tobacco là tên của loài virus và mosaic là tên của loài, thì đây là tên nó phải được viết nghiêng ấy ạ. There's several. Here, number 3, number 4, number 9, all intellect. Why you select the number 8? Very important. You need to understand the rule. Okay. Why? Nhớ là biết tên khoa học, hiểu tên khoa học của virus là không dễ. Thậm chí các nhà virus biết sai. Đấy, các nhà vi khoa học nhưng mà làm với phân loại là cũng biết sai như thường. Cho nên là bạn đọc bài báo biết sai lung tung cả. Nhiều nhà khoa học để làm cái là danh pháp giống như các đối thủ nên là tốt đó, kiểu các bạn phải nó đơn giản thôi, nhưng mà nó đơn giản hiện cho nên là rất dễ bị hiểu sai, đúng không? Đấy, dùng sai là rất phổ biến, thậm chí rất là nhiều cái bài báo khoa học cực kỳ tốt, đúng không? Thế nhưng mà tác giả là cứ viết sai tên khoa học hết, cho nên ban biên tập người ta lại phải yêu cầu sửa lại, đúng không? Đấy, ví dụ như thế. Now, okay, and now who knows the reason? Who knows the rule? And on what slide? Not here. Yep.
And on this slide, so, and I don't think, so why you have not read this slide, nomenclature? Huh? Yep, please read it. And when you look at this slide, you need to you need to know that the scientific name, okay, or the virus species name, okay, of the viruses come from what? Come from the common name in English of the virus, okay, yep. Đấy, tên loài virus, tên nghe cho rõ này, tên tiếng Việt luôn, tên loài virus hay tên khoa học, đúng không? Đấy, của virus, nguồn gốc ở đâu? Là tên thông thường, mà tên thông thường chính là chính là tên virus, nhưng lại bằng tiếng gì? Bằng tiếng Anh, bằng tiếng Anh. Understand? Hiểu chưa? Thắng. Dạ được. Hiểu, thế là hiểu chưa? Dung, hiểu chưa? Rồi. Ok. Đấy, như vậy là thế thì tại sao lại số 3 và số 4 là sai? Số 9 là sai. Why? Nào Thắng. Going on. Yes, I'm here. Okay, and try to use English to explain this. Okay, and the rule very simple. Okay, the scientific name of the species, the virus species name of the viruses come from what? Come from the common name. Common name of the virus or name of the virus in English, but we need to write in the rule. Okay, yeah. So the question here: why is number 3? Number 4 is not the scientific name. Even they wrote written in the italic. Okay. I think that number 4 is wrong because so usually scientific name is being written in English. Yep. And this number 4 is like almost they are like in Vietnamese, so they cannot be scientific name. Yep. So virus khảm lá, thuốc lá, virus khoa lá, thuốc lá là gì đây? Là common name in Vietnamese, okay? Yep. Or virus name in Vietnamese. So they cannot use to transfer to the scientific name or species name. Okay? Yeah, very easy. And the number 9, why? It's not a scientific name. Why? Because in scientific names, we usually why number 9 is not correct scientific name? cái số 9 cái từ đầu tiên tên khoa học nó thường chỉ được viết hoa cái chữ cái tên cái chữ đầu tiên nữa, cái từ đầu. Yep. Okay. M and V is you don't need to write in capital italic. Okay. Yep. So it's wrong. So if you use a 9, it's wrong. Okay. Yep. So now and the question 2, Thắng again. Yes. Question 3. Okay. Okay. And the scientific name of the virus by multivirus. You want to transfer the question to other student, or you want to answer? So could you transfer the question to another student? Okay. Thank you. Yep. Okay. Now, and 32. Nguyễn Phạm Đan Trường. Trường có đây không? Có ạ. Ok. Như vậy là nắm được cái quy tắc, đúng không? Đấy, để viết tên rồi nhé, đúng không? Đấy, tức là nắm được quy tắc để hiểu được cái khi viết từ giờ trở đi là viết tên khoa học của virus là phải chính xác, phải đúng, đúng không? Và hiểu quy tắc của nó, đúng không? Đấy, câu hỏi thứ 3. Đấy, danh pháp của virus, đấy, danh pháp khoa học đấy.
Ở mức loài đấy là monovalent, or bivalent, or multivalent. Đấy, tên đơn, tên kép và tên đa. Easy. Thầy, em nghĩ là tên đa. Why is multivalent? Southern Rye, Black Sheep, Dwarf virus. Because in the example, I saw 2-3 parts of a name of a virus. Okay, so you said that it's multivalent. Yes. And multivalent. Làm gì có multivalent? So I show binomial. Yep, monovalent. Okay. Bino. Yep, monovalent. Okay. Yep. Bino or mono? Or mono? Yes. Bino. Binomial. Okay. So okay, and yep. Okay, tobacco mosaic virus here. Its scientific name. Okay. So the name of species of this. Okay. So binomial. Now tell me the genus rank, genus level of this virus, of this name, and the species level, okay, of this name. Nào, nếu mà bạn đã chọn nó là danh phát tên kép, thì chỉ cho tôi trong cái tên số 8 này đâu là mức chi, đâu là mức loài. Cường, Chim chọn lại mono bino thầy. Sorry, say again. Thầy James chọn lại mono bio thôi. Okay, good. Yep. Why you reselect? Why? Tại sao lại đi chọn lại? Tại vì trong này không có chi, there's no genus. Yep. No genus level here. Okay, only species. Okay, so the virus, the nomenclature of the scientific name of the virus is monovalent. Okay. The nomenclature of the virus is that you think have the advantages and disadvantages. Okay, about the name, about this system of the naming. Và bạn thấy là cái hệ thống tên này là có ưu nhược điểm gì không? Hay là toàn là ưu điểm? Có ưu điểm gì không? Có ưu điểm gì không? Hiểu ạ. Nào, ưu điểm của nó là gì đây? Nào. Ưu điểm đó gì? Advantage of this system of the for the naming of the scientific name of the viruses. Now, what is the advantage? Đâu là lợi thế, đâu là ưu điểm của nó? I think it is easy to remember. Yep, easy to remember, easy to understand, because it comes from the origin of the name. From what? From English. So very, very easy for you. Okay, to remember. Đấy, một ưu điểm nổi bật của nó là gì đây? Là cực kỳ dễ nhớ. Còn loại như kiểu Orisa sativa này các thứ vân nhớ rất khó, vì chúng ta không được học tên Latin, không được học tên Hy Lạp. Đấy, ví dụ thế. Nhưng mà tên khoa học của virus là cực kỳ dễ nhớ, vì nó ở đâu? Nó là từ tiếng Anh mà ra, đấy, đấy, thậm chí các bạn có thể suy ra được cơ mà. But this system of naming has several disadvantages. Okay, nào, theo mình, nó cũng có các điểm. Nói trường tiếp tục, tôi nói nhược điểm của nó đi. Nói chúng ta thảo luận học về virus là cứ thảo luận thôi, đúng không? Quan trọng nhất là các bạn hiểu, chỉ cần một thứ là sao các bạn suy ra. Đấy, nhược điểm của nó là gì? Sau này khi các bạn đọc, các bạn sẽ thấy tại sao người ta lại đổi tên như thế, người ta lại thêm gì đó vào. What's the disadvantage of the system of the naming? Thầy em không biết ạ. Nó không biết. Okay. And and who knows? Now, I ask one more student. Number 14. Dương Lê Long. Long ở đây không? Yes, I'm here. Yep, good. And can you list some disadvantage of this system of naming? Yeah.
I think it's difficult to distinguish with other names. In terms of what? In terms of what? Difficult to distinguish with other name. What do you mean? Em nghĩ là nếu mà đặt tên như vậy thì nó kiểu nó không có đặc biệt nên là dễ bị nhầm với các loài khác. For instance, nhầm sang cái gì? Loài khác nhầm như thế nào? And the name of species is very unique. Okay. Nó là duy nhất, tên có duy nhất. Nhầm là nhầm như thế nào? Em nghĩ là nếu mà nó kiểu nó càng đơn giản thì nó càng dễ bị nhầm với một cái gì đó. Nếu mà nó càng chi tiết thì nó sẽ đỡ bị trùng lặp hơn. Yes, is your opinion. Okay. Yeah. So now, listen to me. Now, when I say tobacco mosaic virus, you know I mean about the species name or virus name. You know, when I say tobacco mosaic virus, do you know I'm saying about what? Virus name or virus species name? Common name or scientific name? Nào, khi tôi nói là tobacco mosaic virus thì bạn có biết tôi đang nói về đấy là tên virus hay tên loài virus không? Tên thông thường hay tên khoa học không? Thầy có thể nói lại đoạn này, em bị giật. Tôi hỏi bằng tiếng Việt cho dễ cả lớp nghe. Nào bây giờ nghe tôi nói tobacco mosaic virus. Thì bạn có biết là tôi đang nói đấy là tên virus, tức là tên thông thường, hay là tên khoa học, tức là tên loài virus hay không? Tôi đọc là tobacco mosaic virus, tất cả mọi người đều nghe thấy, nhưng có biết tôi đang nói về đấy là tên loài virus hay là tên virus hay không? Em nghĩ là khó để phân biệt ạ. You cannot. Impossible. I cannot to distinguish. Yeah, it's one. Bạn không thể phân biệt được, được đấy là tôi đang nói về cái gì, đó. Đấy, như vậy đấy là một cái điểm yếu rất quan trọng, là không thể phân biệt được khi nói, là đấy là đang nói về tên loài, viết thì ok rõ rồi, đấy, nhưng mà nói bạn không phân biệt được, đấy là cái điểm yếu rất là quan trọng, Còn Oriza sativa, alright, okay, you can different easily, okay, yep. The first is separate. Now the second is when I say tobacco mosaic virus, I can tell you one story about the ones plant virus. Normally, listen to me. Normally, the plant viruses are very safer to human. Okay, but several years ago, when I read one scientific paper about one plant virus that infects the cucumber, okay, and in this paper, and the author said that, okay, and they detected the virion of this virus on the face of the people who eat the cucumber infected with the virus. Understand what I mean? And at the time, I was so scared, I was so surprised about this. Tức là tôi đọc một cái bài báo, không? Cái đi lâu rồi, không? Đấy, bài báo nói về một cái virus thực vật. Đấy, virus này là nhiễm trên cây hậu bí, tức là cây dưa chuột, cây cucumber, không? Đấy, thì trong cái bài báo đấy, không? Tác giả nói rằng là các tác giả viết rằng là gì? Họ đã phát hiện thấy ở trong phân, không? Đấy, của người mà ăn cái quả dưa chuột là bị nhiễm cái con virus này. Đấy, và bình thường thì là virus thực vật rất là an toàn, đúng không? Đấy, rất là an toàn đối với con người, đúng không? Thế nhưng mà khi đọc cái bài báo đó tôi rất là ngạc nhiên, tôi rất là sợ, đúng không? Đấy. But why? At the time, initially, I was so scared. I was so surprised about this, the result, this research. But then, when I look at because the name of the virus is wrong, cucumber green meal morton virus, tên của cái virus đấy là rất là dài, đấy, cucumber green meal morton virus, okay, yep, I tap here for you. Đấy. Tên của virus đấy là rất là dài, đấy.
And yep, is the name of the virus. Of course, the name of the virus species is 01. Yep, for the species is 01. Okay, yep. And this virus infects the cucumbers, particularly the cucumber. Okay, and remember the story I am saying. Okay, and yep, when initially when I look at the name of the virus, I was so scared. I was so surprised about the result of the research. But then, when I look at the paper in more detail, roughly, and I found that, and this virus belong to the genus. Yep, belong to the genus Tobamovirus. Okay, so after finding the genus the genus of the virus. Okay, so I think I saw that very common. It's understandable. Okay, yep. Tức là sau khi mà thấy được cái virus này nó thuộc cái Tobamovirus giống như kiểu TMV này, đấy, Tobamovirus, đấy. So remember, Tobamovirus is the name of one plant genus or virus. Okay, and it's come from what? The origin. This name is from the typical species, tobacco mosaic virus. Yep. Yep. In virology, the name of the genus or higher rank is normally come from the typical representative of the genus or family or higher. Okay, so very easy to understand. Okay, so and after finding the name of genus, okay, is very understandable. Okay, because why? Because I understand, I knew that. Okay, and the viruses of this genus, okay, is have very specific characteristic. Okay, this virus very stable in nature, very stable. Okay, so that's why after eating the virus, a cucumber green meal motion virus cannot be degraded in the testing digestive system of the human. So that's why the scientist can detect them in the fetus. Understand what I mean? Đấy, so thế là bình thường nhá. Đấy, tiếng Việt là câu chuyện tiếng Việt thì tôi nói lại tiếng Việt như này, bình thường là virus, tôi tóm tắt lại này, phải không? Bình thường thì virus là làm sao đấy? Virus thực vật là rất là an toàn đối với người, đúng không? Đấy, cách đây độ nhiều năm mà tôi đọc bài báo thấy có một cái virus, đúng không? Nhiễm trên cái họ bồ bí mà các nhà khoa học lại phát hiện thì nó ở phân, đúng không? Tại mới đọc thì cảm thấy rất là ngạc nhiên và lo sợ. Đấy, thì có một cái loại virus thực vật mà lại là nhiễm trên người, đúng không? Đấy, lúc đầu nó sợ như thế, nhưng mà sau khi tìm hiểu đọc cẩn thận hơn cái bài báo thì thấy rằng cái virus này nó lại thuộc một cái chi là Tobamovirus, đúng không? Đấy, thế thì khi biết được là cái chi Tobamovirus rồi thì lập tức là gì? Mọi thứ là trở nên rõ ràng, bởi vì tôi biết là cái gì đây, là các cái virus thuộc cái chi này là cực kỳ bền vững. Nó có cái đặc điểm là cực kỳ khác biệt so với các loại virus thực vật khác, là cực kỳ bền vững, đúng không? Đấy, nó bền vững về mặt vật lý, dẫn tới là nó sẽ không bị phân hủy ở trong hệ tiêu hóa của người mà ăn cái con virus này, đúng không? Dẫn tới là người ta có thể phát hiện thế là ở phân. Đấy, chưa? Đấy là cái đặc điểm đặc điểm cực kỳ quan trọng của cái chi này, đúng không? Virus thực vật có rất là nhiều chi, nhưng mà đây là cái chi mà nó có cái đặc điểm rất là quan trọng, đúng không? In the same way, tobacco mosaic virus is very stable. I'm a smoker. Okay, so and even this virus can survive in cigarettes. Okay, after processing, multiple steps of processing, and this virus still survive and still keeps the infectivity. Okay, đấy, TMV là một virus mà nó là cùng cái chi này cho nên nó cũng rất là bền, đấy, thậm chí là trong cái thuốc lá, qua chế biến rồi rất là nhiều bước rồi mà virus nó vẫn tồn tại được, đấy, vẫn có khả năng xâm nhiễm. Đấy là cái đặc biệt của cái chi này. Yep. So and so you know that. Okay, and the nomenclature of the virus species has some disadvantages. Okay, number one is you cannot differentiate the virus name and virus name, and number two is lack information about the genus level. Okay,
Even if I know the name of the genus, so I know that okay, this virus this virus is the RNA single-stranded RNA positive strand. Okay, and the length of the genome is around 6 kilobase. Okay, in code for 3 or 4 proteins. Okay, very stable in its nature, very easy to transmit from plant to plant through mechanical context. Okay, yep. Rồi, đấy, như vậy là thiếu tiên tri là rất là dở. Tiên tri nó có rất là nhiều thông tin. Đấy, nếu mà tôi biết là nó thuộc cái chi này thì tôi sẽ biết ngay virus này là có một loạt cái đặc điểm. RNA sẽ đơn cực dương, đấy, kích thước độ 6 kilobase, mã hóa 34 protein, lan truyền cực kỳ dễ dàng từ cây sang cây là qua tiếp xúc cơ học. Ví dụ như thế. Yep. And trường. Yeah. Okay, so do you understand the advantage and disadvantage of the naming the virus species? Yes, I'm understand. Yeah, okay, good. Dương Lê Long. Yes, that I understood. Yep, it's so good. Thank you. Now, probably we move on. And before moving to other topics, okay, and you need one person. One person. Please show to everyone the common name and scientific name of the virus that causes COVID-19. Okay? This question for who? Bạn nào? Trần Xuân Thắng đúng không? Cái câu hỏi đấy là của bạn Thắng à? Của bạn nào nhỉ? Cái câu hỏi mà viết được cái tên khoa học và tên của cái virus mà gây bệnh COVID-19 là của bạn nào đấy? Câu hỏi đấy là của bạn nào? Trước khi nghỉ 15 phút, trước khi chuyển sang chủ đề khác. Làm cái đấy ạ. Câu hỏi đấy là của bạn nào nhỉ? Thịnh à? Dạ, em thấy không phải câu hỏi đấy của em ạ. Của bạn nào nhỉ? Tôi nhớ tên kém lắm, cho nên là không nhớ. Câu hỏi đấy của bạn nào nhỉ? Hoặc là bạn nào xung phong? Trần Thị Thúy Dung nhé. Hay Cao Thị Thúy? Cao Thị Thu Thúy. Cao Thị Thu Thúy có đây. Yeah, I'm here. Okay, and before breaks, okay, before breaking and move on the next topic, please, okay, and write, okay, on your slide or words and the common name and scientific name of the virus that causes COVID-19. Okay, I hand you the presenting right. Okay, you have 3 minutes to complete it. Đấy, Thúy search đi sau show cái kết quả của em lên trên để cho mọi người. Đấy. Từ giờ trở đi là khi nhìn thấy tên cái virus là phân biệt được ngay, đúng không? Rất là dễ. Yep, and Cao Thị Thu Thúy, please do it. Yes, as I received the scientific name. Yeah, you can show your result. Okay. Yep. Scientific. Yep, you can share. You can share your screen. Wait a minute, I will copy this. Đấy, share màn hình đi. Sau đó là nghỉ. Tôi thầy đấy. Now, what is common name
What is the name of the virus? The scientific name is Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2, and the common name we call it SARS-CoV-2. Yep. Okay. And the common name? The SARS-CoV-2. Common name English. Full common name. Full common name is SARS-CoV-2 is abbreviation. The common name is similar to the. Yeah, I don't know. Please type it. Full common name in English and full common name in Vietnamese. Xong chưa? Thúy, xong chưa? Dạ rồi ạ. Giờ show đi, nhanh lên. Để tôi còn nghỉ, tôi hút điếu thuốc. Có thể em tìm thấy cái tên tiếng Anh của nó, tên common name giống tên scientific nhưng mà viết tắt là SARS-CoV-2. Nào, virus corona gây hội chứng hô hấp cấp tính 2. Đấy là tên tiếng gì đấy? Tên tiếng Việt ạ? Ok, tốt, còn tên thông thường tiếng Anh đâu? Tên thông thường tiếng Anh đâu? Và đây gì? Severe, đúng không? Severe. Em thấy. Yep, ok. Đấy, bỏ cái SARS-CoV-2 đi, đấy là abbreviation, ok? Please remove SARS-CoV-2, ok? Yep. Ok. SARS-CoV-2 is abbreviation, okay? Or yep, okay, good. So you understand, and now we can. Here's a question. We can answer this question after breaking, okay? Hiểu chút nhé, cả lớp. Và sau đó là trả lời cái câu hỏi này. Đấy. Hiểu chút nhá, cả lớp. Cái thầy chưa share câu hỏi. Sorry. Yep, I'm smoker, so I need to have one cigarette. Hiểu chút nhá, cả lớp. Vâng ạ.
Dương Lê Long. Em có thôi ạ. Trần Thị Thùy Dung. Có đây chưa? Em có. Ôi. Ngô Phương Hiền. Có đây chưa? Có. Okay. So now and now who knows the answer? Huh? Yep, abbreviation or acronym of virus like SARS-CoV-2, for instance. And why do you normally use this for writing? Okay, why? Who knows? Who can answer this question? Now, Thúy, do you know? Can you answer? I guess that because of the scientific name of virus is too long and complicated. So. Yep, thank you, because you said that scientific name is too long. Okay. Now look at this slide. Okay, quickly. And then we move on to morphology of the virus. Okay. That's yep. Yeah. Okay. Yep. Yes. And if you remember this slide, okay, 1991, not so long. Okay, at the time, the concept of virus species is introduced. Until 2000, okay, 2000, very close, 2000, okay, and the scientific the concept of virus species is acceptable, okay, by ICTV. But at the time, so many viruses were discovered and named, so that's why not easy to change this system of the naming to match with the naming of the in accordance with biological system of nomenclature for other biological groups. Understand what I mean? Nào, tức là đến 1991 thì lúc này là khái niệm loài mới được đưa ra, rất gần đây, và đến năm 2000 thì khái niệm loài này mới được chấp nhận, đúng không? Đấy, mà tại thời điểm đó thì đã có rất là nhiều virus đã được khám phá rồi, và người ta đặt tên rồi, vì lúc đấy thì chả có khái niệm gì cả, không có khái niệm loài thì làm sao mà người ta đặt tên khoa học được, không? Người ta vẫn còn tranh cãi về cái đặc điểm sinh học, nó là thực thể sống hay không thực thể sống, mà lúc đấy thì rất là nhiều các cái tên virus được đặt rồi, đúng không? Đấy, em hiểu không? Đấy, dẫn tới là các nhà khoa học bây giờ thực sự muốn chuyển nó sang, đấy, thực sự muốn chuyển. At the moment, I know that at the moment, ICTV want to change this current system of naming the virus. Okay, I mean the scientific naming the virus to the to match with the system of naming in biological, in biology. Okay, yep, but not easy. Đấy, tức là bây giờ thì là ICTV cũng nhận thấy là nó khó rồi, không? Nó tức là nó vô lý rồi, nó không hợp lý lắm như vừa rồi. Nên là đang cố chuyển nó ra sang thành cái dạng gọi là tên theo kiểu như là danh pháp tên kép. Đấy, danh pháp tên kép, nhưng mà không dễ, không? Đấy, không dễ, không? I can take the one example for you, okay? Yep. And one way. Now, one way to change, to transfer the system monobiont system to binomial system. So one method is you replace the virus, the N word with the name of the genus, tobacco virus. Yep, it's one method. Okay. Yep, and until now, some scientists use this method for
for naming the virus species, okay, when they discover, okay. But so remember, these methods have not been officially accepted by ICTV, okay. Understand what I mean? And now, and ICTV try to find a way to change this system into the binomial system using the Latin name. Understand what I mean? Đấy, tức là như này nhé, tức là một cái cách người ta làm, đấy, một cách mà để chuyển thành hệ thống tên kép, tức là thay cái từ virus bằng cái tên chi. Ok, thế là lúc tốt rồi. Nhưng nó vẫn chưa phải là cái hệ thống giống như kiểu Origin Sativa, vì cái Origin Sativa là dựa theo hệ thống gọi là tên Latin nhá. Đấy thì tức là cái cách mà thay thế như này thì một số các nhà khoa học là cũng đang sử dụng và thậm chí người ta viết bài, đúng không? Đấy, mặc dù là chưa được công nhận chính thức của ICTV nhưng mà người ta vẫn dùng. Đấy, có thể cái này là vẫn dùng mặc dù chưa là phải chính thức, nhưng nó vẫn chưa giống với cái hệ thống là tên kép. Đấy, cho nên là bây giờ là ICTV là đang cố gắng chuyển, cách đây chỉ mấy tháng thôi, một loạt các cái tranh luận, đúng không? Đấy, một loạt các cái thảo luận đấy để chuyển nó sang cái hệ thống giống như kiểu Origin Sativa dựa vào Latin hóa. Đấy, nhưng mà cái này là chúng ta chưa có kết quả, chúng ta chưa có thông tin, bây giờ vẫn là đang giai đoạn, tức là tìm cách thôi, đúng không? Đấy, nhá, mặc dù nó rất khó khăn. Thế còn ngay bản thân cái tên như này là các nhà khoa học, các cái nhà virus mà bên động vật đấy là người ta cũng không đồng ý. Nhà virus thực vật thì người ta rất đồng ý cái cách này, ok, nó có vẻ chấp nhận được. Ví dụ như là Paparia spot potivirus, tobacco mosaic tobamovirus, tomato yellow lichen Vietnam begomovirus. It look good because binomials. Okay, we have the information about the genus level. Okay, but when we apply this system to the animal viruses, something is not good. Okay, I show you. Yep. No. And that's this in Vietnamese. Okay, so and very easy for you. Okay. Yep. And here is the binomials nomenclature for the virus species. Okay, you can see here for plant parasite. Okay, look good. Okay, tobacco mosaic tobamovirus. Okay, and a rhinostan nucleorhabdovirus. Okay, yep, it's the genus level. Okay, binomial. But for some the animal viruses. Okay, yes, it looks funny. Now, like influenza virus A. What is this? Influenza A virus. What is this? Do you know this virus called what disease of animals? Now, this virus called what disease? Influenza A virus. Cái bệnh gì đấy? Cái bệnh gì trên động vật? Very famous. Very dangerous disease. Bệnh gì nhỉ? Bạn nào vừa hỏi đấy? Bệnh gì? Yep, bird flu disease. Okay, bird flu is very dangerous. Everyone knew about the bird flu disease. Okay, so if you change, you can see here, influenza virus A is the genus. Okay, influenza A virus. Okay, species. So if we change this virus, okay, into this system, okay, you have the species name like this, influenza A virus, influenza virus A. Not so good, đúng không? Tên mà như thế này thì đọc có thấy là dễ nhầm lẫn không? Đấy, tên như này, cho nên là nhiều many scientists who work with animal virus don't agree with this kind of changing. Okay, yep. So now ICTV are finding the way to change the scientific name of the virus, but this looks similar to the binomial system in biology, in like humans, like animals, like bacteria, like so on. Okay, yep. But we don't have the result until now. Okay, I do expect that probably next year we'll have. Okay, yep, next year. Okay, I do expect. Because now the ICTV is very actively about the changing of the nomenclature system of the viruses. Okay.
Okay. Yep. You understand? Có hiểu cái đấy chưa? Có nắm được cái đấy chưa? Okay. Yes. Good. So and now come back to questions. Who knows that? Who knows the now? Who can answer this question? Okay. And I'm sorry. And the P says that okay because the name of the virus is long. Okay. Yep. So come back to this line. Okay. So I will tell you why. Now you need to know this. When you do the manipulations with the virus, like inoculation, like sequencing, like purifying, like isolation, okay, like studying on the functions of the gene, okay, you manipulate or you handle with the virus, not virus species. Understand what I mean? Nào khi bạn mà thao tác, bạn làm, bạn thao tác, đấy chẳng hạn như là phân lập, nuôi cấy rồi giải trình tự vân vân, nghiên cứu chức năng là bạn làm việc với cái gì đây? Làm việc với virus chứ bạn không làm việc, bạn không thể thao tác với loài mà bạn thao tác với virus. Understand what I mean? Understand what I mean? Because virus is concrete entity. Virus species is an abstract concept. Abstraction concept. Có thể phân biệt được hai cái khái niệm này không? Can you differentiate between a concrete entity and an abstract concept? Có phân biệt không? Can you? Có phân biệt được hai cái nào? Bạn có phân biệt được đâu là một thực thể cụ thể và đâu là một khái niệm trừu tượng không? Abstraction concept, okay, and the concrete entity. Có phân biệt được hai cái này không? Nào, vừa rồi bạn nào trả lời nhỉ? Thúy à? Thúy đúng không? Thúy? Yes. Yep. Okay. Can you differentiate between the concrete entity and the abstraction concept? Có phân biệt được hai cái đấy không? A little bit. Okay. Yes. Okay. Yeah. Now, and you can take the I can take the one example for you. Now, and in English, what is nhà? In English, what do you mean? Nhà, tiếng Anh là gì? House. Cái này là chưa giải thích rồi đúng không? Đúng nhỉ? Nào, nhà. Nhà, đúng không? Là chúng ta có cái gì? House. And home. Perfect. What is different? Which one is concrete entity? Which one is abstraction concept? House is concrete, okay, because house made from what? From the brick, from the cement, okay. Đấy, nó là một gì đấy? It's a material, okay. Đấy, physical material, okay. Nhà là cái thực thể cụ thể, xây bằng gạch, xi măng, đúng không? Đấy, đương nhiên tồn tại trong không gian, thời gian, đúng không? Thế home, what do you mean home? Home is where you live, okay. You can feel about the home very different. It's a home. When you live in a home, it's very warm or cool, depend on your feeling. Understand what I mean? Đấy, cái home thì là chúng ta dịch là nhà, nhưng mà nó là một khái niệm rất là trừu tượng, đúng không? Trong nhà thì có thể ấm cúng hoặc lạnh lẽo ABC, cái đấy là nó nơi cư ngụ, đúng không? Đấy, kiểu như thế. Như vậy là cái nhà mà mặc dù chúng ta đều gọi là nhà cả, nhưng một cái là thực thể cụ thể, đấy, bằng vật chất, đó. Đấy, thế thôi. Okay, same way with virus. Virus species. Yep. So, and when you do manipulation with the virus, you do with what? With the virus, but not virus species. Okay. So, and the virus name is long, so long, not virus species. Okay. But because the virus species come from what? From virus name, but virus name is long, so that's why we normally use abbreviation of virus when you're writing. Okay. Because if you repeat many times tobacco mosaic virus, you repeat many times. Your writing is very bad. Okay, understand what I mean? Tức là như vậy là khi các bạn viết,
viết là thể hiện các bạn thao tác, đúng không? Đấy, là bạn phân lập, bạn nuôi cấy, bạn lây nhiễm ABC, thứ là bạn làm với virus chứ bạn không thể làm với gì, với loài virus được, đúng không? Đấy, mà cứ viết dài ra như thế, lặp lại dài như thế thì nó không tốt, cho nên là khi mà việc viết như thế là chúng ta sẽ sử dụng cái gì đây, là viết tắt, hiểu chưa? Thúy. Yes, I understood. Yep. Okay. Good. Okay. So now, and we finish taxonomy and nomenclature of the virus. Here we move on to the next topics. Okay. Yeah. And I will give you the one exercise about taxonomy and nomenclature later. Okay. Now we move on the morphology of the virus. Okay. And some part easy, but some parts very complicated. Okay. For instance, to understand the T number is very complicated. Okay. I don't expect you understand about this. Okay. So we can skip it. Okay. But try to read it. And we just deal with some many things more simple. Okay. Yeah. And the morphology, structure, composition of the virus. Okay. Yep. Any question about this? Now, basic morphology and structure of the virus. Yes, we can divide the virus into the three groups, okay? And the viruses with isometric symmetry and helical symmetry and complex viruses, okay? Yep. So, now, and for first group, firstly, we need to understanding about the what, understand about the term glossary of the virus structure, okay, subunits, morphological units, okay, capsule, so on, okay, and yep, many things here you already understand, okay. Now subunits, so please take a few minutes to read this, okay, yep, and then I'll ask you about this, yep. Now this slide, please take a few minutes, read it, try to understand it, and then I will ask you. Easy, huh? Pentamer, what do you mean? Pentamer made from how many units? Pentamer, hexamer made from how many units? Pentamer là monomer, mấy monomer? Thúy? Pentamer is the form. Pentamer, okay, and made from how many monomer? 4 or 5? Penta là 4 5. 5. Okay. And hexamer? 6. 6. Okay. Trimer? 3. Tetramer? 4. Dimer? 2. Yep. Okay. Easy. Yep. Envelopes. Okay. And virion. Okay. Very easy. Capsids. Nuclear capsids. Okay. Yep. So now, please. Here you have the one diagram. Okay. Diagram showing the virion structure. Okay. List the term here. Okay. Yep. So you have a lot of terms. Okay. So please lead here. Now one person because very easy. Okay. Đấy, rất là dễ, đúng không? Đấy. Bạn là đọc mấy cái thuật ngữ liên quan tới khi nhìn trên cái hình này có những cái thuật ngữ gì? Nào, 22. Lưu Thị Như Ngọc. Ngọc có đây không? Ngọc. Dạ có em ạ. Yes, good. Now, and yep. Now, can you lead some terms? Yep. Remember this? Okay. Autogram? Thầy cho em. Yep. Of course, you have this line in front of you, okay? And then please lead here. Lead it. Thầy cho em nhìn một chút. Very easy.
can read this immediately, easily. Gồm Yeah, because here and I kiểu did here the term of glossary involved in structure of the virus, okay, morphological, okay. tiểu phần ạ. Yep, okay, which one? Yep, Z1 and green Z1 is subunit, okay, and the white here subunit and pink here subunit, okay, yeah, but good. Dạ vâng. Rồi đến đơn vị hình thái ạ. Capsumer, which one? Capsumer, vâng. Yep, Capsumer. okay. Now, shall we? Now, how many type capsumer here? More specific, okay? Yeah, of course, we have a lot of the capsumer here, but please lead it in more detail, more specific. Capsumer is very general term, but we need more specific term, okay? Yep. So, Z1? Gồm có vỏ. No. Yep, more specific, I mean, like pentamer, tetramer, hexamer, so on. Okay, because you are saying about capsomer. Okay, yeah. So here, and the Z1? Em nghĩ là Easy, you can count it. em 2, 4, 6. So, cone is capsomer is now deep. em Now 3. Yes. Yep. And she said that we have a capsomer here. Yes, I agree. Now, but I need more specific. Now, tell me, the name of this capsomer. I think this is monomer. No, monomer here, but the whole thing here. It's a hexamer. Hexamer. Yeah, made from 6 subunit. Okay, 2, 4, 6. And here is the Z1. Pentamer. Okay. Yep, Z1. Hexamer. Hexamer as well. Okay. Yep. Okay, capsomer. Now more term, please. Okay. Yep. We have the subunit. We have the capsomer here, and more specific is the pentamer and hexamer. Now more. Now we want anything else. The capsid. You can see the capsid here. You can see. Can you? No, you cannot see. Okay, because actually, I don't know what is a component of virus. Yeah, I agree. Yes, capsid. Okay. Yep. All of them is here. It's capsid. Okay, I agree. Now, anything else? Virion. Yep. Virion. Okay. Virion here. Whole here. Okay. The virion. Okay. Yep. Good. Very easy. Envelope. You don't know. Envelope. But there's no glycoprotein outside the surface. Because this virion is not naturalized, not enveloped virus. Okay, so you cannot see, you cannot list the term envelope here. Okay, virus này virus trần, nó làm gì có envelope đâu mà liệt kê ra, nó có màng bọc, có vỏ bọc đâu mà liệt kê ra, đúng không? Yeah. Easy. Now for Z1, list the term. You finish it. Tell me. Remember this? Okay.
Okay. Now, The subunit, protein subunit. subunit, Yep. Now we go on. Subunit. the glycoprotein. Okay. Subunit. Okay. Yeah. Forming the capsid. Okay. Remember, it's very important. Now, we have a lot of protein here. Tell me, what is the subunit? Subunit is referred to the proteins that bind directly the genomic acid nucleic. Okay. Yeah. We go on. Green one, the yellow one. Oh, The matrix protein. So no. So remember this. Subunit refer to the capsid, to the code protein. Okay. Yep. Now we go on. The glycoprotein. No. Glycoprotein. No. Okay. No. I see it in the Not subunit. Not subunit here. Subunit 01. Yeah. Nucleoprotein. Because this protein is equal to code protein. Okay. Yep. Tức là cái protein làm sao đấy là bám bao quanh cái gì đấy bộ gen của virus. Yeah. Yep. So not subunit. Subunit here. Yeah. Now what term? Anything else? The capsid. Capsid. Capsomer. The capsomer. Yep. Capsomer where? Capsomer can be here or can be here. Okay. Yep. So tell me. Because nucleoprotein is subunits, monomer. So okay, monomer here. But now when you look at the a spy on surface of the virons, okay, tell me. Now capsomer. Yep, capsomer. Nào, you finish it. Vậy chúng ta có capsomer mà, đúng không? Đấy, capsomer có thể là ở trên cái vỏ, đúng không? Nhưng đồng thời nó cũng có thể trên cả hạt virus nữa, viron nữa, đúng không? Đấy. Nào, thế thì capsomer ở đây là gì đấy? Đâu? Đi qua. Capsomer là mấy cái đơn vị cấu trúc bề mặt được nhìn thấy cái nhiệt đi thì là glyco. Yep, good. And here probably tetramer or trimer, I don't know, but yes, capsomer here. Okay. Yep. Anything else? And now capsid. Yes or no? Yes, of course. Where's capsid? It's a protein surround the genes. Z1. Okay, nucleoprotein. Okay. Yep. Capsid. Now and capsid in GK nucleocapsid the same. Okay. Yep. Now and the envelope. Yep. Good. Perfect. Very important. Where? Is a surround of genome. Yep. Now what's color? The blue. Yep. Blue. Yep. And can you say about the origin of the envelope? Origin from virus or from the host? You know? Actually from virus. Envelope. Food for lipid bilayer membrane. From what? From membrane of the host cells. Yep. Okay. Yep. Okay. So envelope here. Okay. Yep. And anything else? Virion. Yeah, virion, of course. Okay. The whole here is virion. Okay. So easy. Huh? Now we move on to the next slide. Easy and Z1, everyone knew. Okay. And we have the two groups. Okay. Virus, natured viruses, and enveloped viruses. Okay. Very easy. Huh? Now move on to the next slide. And for natured capsids, the viruses, here we have the TMV. And cucumber mosaic virus. Okay. Both of them is plant viruses. Okay. Yep. And yep, this. What kind of tool you use to observe this? What type
Name of the machine, name of the facility for observation of this virus. Okay, 3 again. I think we can see under the electric Microscope. Yep. microscope. Okay. Yep, it's a ring. Here is the rings of virus particle, or the rings of viron. Okay. Yep. Because you observe them under the EM. Okay. Yep. 01. Oh, was it easy? Whoever infected with this virus. Now, do you know the herpes virus and influenza A virus? Yeah, flu disease. And yep, and what's kind of blister in skin? Okay, and herpes virus disease. Okay, here is enveloped viruses. Okay, yeah, very easy. Can you indicate where is the membrane? Where is the envelope? Where is it? Đâu là có định vị được có định vị được cái màng của nó, cái vỏ bọc của nó. It's around the lines around. So easy. Here's a core, okay. Yep, and here's the envelope, okay, and here's spike, okay, glycoprotein surrounding, okay, and it's the same. Yep, and here's the symptom, and whoever infected with this virus, bạn nào bị nhiễm cái herpes virus không? Có ai bị nhiễm cái này không? Có bị nhiễm bao giờ chưa? Thúy bị nhiễm cái này bao giờ chưa? Chưa, hình như cái này là lây qua đường tình dục. No, many ways for transmission, different ways for transmission of virus. Okay, and so the sexual activity is only one. Okay, yep. And you can explore the method for transmission of the virus and in the internet. Okay, very easy, a lot of huge information. And yet influenza A virus and bird flu disease. Okay, and a very important virus of the livestock. Okay, or yep, like a duck, like chickens. Yep. And yep, and here is a virus infecting the plant. You have to write now. Please remember this virus. Now, who can rest in full name of this virus? Full name, you can guess it. And this one virus I will ask you in the final exam. So please remember this. Now, one person, please remember this. Please raise the full name of this virus. 36. Vũ Thị Yến. You here? Yep. Okay. So, and we have this slide. Okay. So please, firstly, tell me the full name of this virus. Okay. One example, enveloped viruses. Okay. Yep. Now, full name. Tên đầy đủ của virus này là gì đây? Yến, please. Be quick, very easy. Em vừa bị out ra rồi ạ. Hả? Em vừa bị out ra, xong bạn thầy nhắc lại câu hỏi giúp em được không ạ? And please press the full name of this virus. Full name in English. This virus. R stand for what? Y stand for what? S stand Full name of virus is Viroscan yeah, virus. very easy. Okay, good. And the virus species? Species. No. Nó gây bệnh vàng lá ở lúa. And a scientific name of this virus. Scientific name of this virus. Please credit. Yến, tiếp tục đi nhanh khẩn trương. Sẽ theo gì nữa? Suốt từ ngoại là chứng tỏ chẳng nghe gì. Tên virus thì đọc đúng rồi. Nào bây giờ tên khoa học của
Cái con virus này, virus này thuộc cái loài gì? Nhanh, Khẩn Trương. Time is flying. Một người khác. Easy. 13. Thùy Linh. Dạ. Thùy Linh. Yep. Scientific name of this virus or species. The name of species. Scientific name is rice Yellowstone virus. Yep, of course, correct. Okay, so here you can see, and this virus called the rhinostone disease of rice, very common disease of rice, Vietnam, North Vietnam, not South Vietnam. And some people also, in some regions located at Red River Delta, like Hải Phòng, like Hải Dương, and some province in the northern parts of North Vietnam, like Phu Thọ, Lào Cai, even the Bắc Giang. You can see here, picture, EM picture. EM picture showing it's the video on the virus. Okay, yep, Hiệp Hòa, Bắc Giang, who live in Bắc Giang, Yep, you can see, yep, envelope the virus, and this virus belongs to the group with the virus, causing the rabies disease of human and dog. You remember that? Còn nhớ cái đấy không? Còn nhớ cái đấy không, Linh? Dạ, em có nhớ mang máng. Là cái virus này là gây bệnh trên lúa, nhưng mà nó cũng thuộc cái nhóm mà gây bệnh gì đấy trên người và chó. Đấy. Gây bệnh gì? Rabies virus, rabies. Bệnh dại, Yep. Đấy. Cùng nhóm. Yeah. Now and now we look more closely structure of the viruses, as I said to you previously. Okay, and the virus can be divided into 3 morphological groups. Okay, helical symmetry and icosahedral. Okay, symmetry and complex structure. Now and yep. So helical symmetry, okay, very easy, and yep, you can look at the TMV structure to understand everything here. Yep. And some probably here you can read by yourself, okay, like all animal viruses, okay. Yep, and here's the 5 structure of the TMV, okay. Yep, you can see the protein subunits, where's the protein subunits, where's the RNA genomics, okay. Yep, and how the subunit arranged to form the helical symmetry structure, okay. Yep. You can read by yourself, okay, because not so deep. I have nothing to explain here for you, okay, because very easy. And yep, and it's a models, okay, yep. And we move on to next, icosaheran symmetry, okay, and normally the virus with the icosaheran symmetry, they tend to have the global shape. Yeah. Bình thường chúng ta gọi đó là dạng hình cầu, nhưng mà thực chất đó là hình gì đây? Nào, thực chất là hình gì? Nào, nhìn trên này, gọi tiếng Việt cho thôi. Bình thường chúng ta gọi virus mà có dạng hình cầu, nhưng thực chất của nó chính là hình gì đây? Tiếng Việt, in Vietnamese. Cái hình như này gọi là hình gì đây? Hình đa diện. Yep, đa diện. Nhưng mà đối với virus là đa diện thì có rất là nhiều, đúng không? Đấy. Polyhedral, but here it's 20 triangular faces. Okay, đa diện nhưng mà là đối với virus là 20 mặt. Yeah. Đấy, 2 mặt, đúng không? Đấy. Hình cầu đa diện nhưng mà lại 2 mặt, tam giác. Đấy, cái đấy là cho thuật ngữ của cái hình như thế này người ta gọi là icosaheran. Okay, yep. So here's the characteristic of the icosaheran viruses. Okay, we have the 12 vertices, okay, and 30 axes and 3 symmetrical axes. Okay, yep. And yes, for one triangle here, we need to minimum 3 subunits to form. Okay, yep. So để tạo ra một mặt này thì là chúng ta phải có mấy?
là tối thiểu, đúng không? Là 3, đúng không? Đấy, 3 tiểu phần. Đấy, như vậy là đối với một cái loại như thế này, một cái hình mà trên hình này thì là nào, how many subunit we need to form this virion? Nào, bao nhiêu protein, tiểu phần protein tức là cái cốt protein ấy. Đó. Đấy, để tạo ra một cái hình như ở trên cái hình này, để một cái con virus mà có hình trên hình này. Đó. Là bao nhiêu protein, bao nhiêu protein bỏ, là how many code protein, how many subunits to form this virion. Okay, like on this screen. Easy, huh? 22 again. Lưu Thị Như Ngọc. Ngọc, có đây không? Dạ có ạ. Yeah. Now look at this on this slide, okay? And here you can. Now the question here is how many subunits or how many code protein subunit you need to form this virion? Bao nhiêu thế này? Cần bao nhiêu tiểu phần protein để tạo ra một cái virus mà nó giống cái hình như này, tạo ra cái hạt virus? Bao nhiêu? Trong trường hợp này phải cần bao nhiêu? Bao nhiêu tiểu phần protein? Đấy. For one phase we need to 3 protein, okay? 3 subunit. But for whole virion là how many subunits? How many code protein subunit? Cần bao nhiêu gọi là protein, tiểu phần protein vỏ? Cần bao nhiêu để tạo ra cái virus mà giống như cái hình này, trên cái hình này, tạo ra cái virion hoàn chỉnh của nó? Mà bao nhiêu nhắc đến dễ sai đi ra. Vậy là 60. Yep, of course. Okay, one phase we need 3. Okay, so 20 phases we need 60. Easy. Okay, but because the number of, because depend on the groups of viruses, the number of subunits vary. Okay, normally it's higher. 60 is the minimum subunit to form the one icosaheral virion. Okay, yep. Yep, here is you can see the house arrangement. Okay, arrangement of the subunits on the virion. Okay, yeah, easy. And now this part is the number T. Number T is a very complicated to understand, very difficult to understand what is number T. Okay, yep. So I skip here, and I don't expect you can understand fully the number T. Okay, so try to explore by yourself if you want. And I will keep this number T for the exam for anything, okay? And for the scientists who work on the structure of the virion, normally it's physics, okay? Physics, okay, who work with this, okay? We are all the biologists, okay? So we don't pay much attention on this, okay? Cái này để dành cho các nhà vật lý, đúng không? Đấy. Còn chúng ta là nhà sinh học thì chúng ta chỉ hiểu nó là cái sơ là cái gì thôi, còn hiểu sâu sắc là rất khó, đúng không? Đấy, khi tôi soạn cái này cũng là rất là vất vả để có thể soạn tiếng Việt đấy vào trong cái tài liệu gửi cho các bạn. Đấy, vì nó rất là khó hiểu, cho nên là thôi chúng ta bỏ phần này. Đấy. Nhưng mà khi đọc về sau, đọc một cái tài liệu, đúng không? Mà người ta thấy ghi là số T ở bên cạnh thì hiểu T là cái gì, thế là được, đúng không? Ok, you agree? You agree? Yeah. When you look at one's paper, okay, and explore the paper, explore information, if you see the T number beside the virion diagram, okay, you know what this is. Exactly now. Okay. Now we move on with some rings example. Now, banana bunch top virus, link. You're here. Okay. Yes. Okay. Got you now expert of banana parasitop virus. Okay. So say a little bit about this virus. Okay. Where is this? Where you can find it, and say a little bit about the virion. Say a little bit about the genome of the virus. Okay. Link. You know you are a virus. Okay. And this virus is dangerous or not dangerous for agriculture, for agriculture Vietnam?
Say a little bit about it, virus. The virus is single-stranded DNA. Yep, okay. And please, everyone, please listen to Linh, okay? Because she now is working with the BBTV, okay? Yep. Yep, keep going on. Em cũng không biết tiếp tục nào nữa. Okay, so yep, I can tell. I can say a little bit about this virus for you, for all of you, okay? And this virus, a DNA virus. DNA, circular single trans DNA virus, okay? Yep. And here you can see single trans circular DNA, okay? Now the size of this virus, the size of genome, and the size here is over very little. For one bit of genome here very small, and around 1.1 kilobyte. Remember, 1.1 kilobyte single trans in here. But for full virus, this virus is divided the genome. Now, do you remember divided and undivided genome? Thúy. Yes. Còn nhớ gen virus là phân đoạn và không phân đoạn không? Divided and undivided. Yes. You mean bipartite or non-bipartite? Now, what is divided genome or what is non-divided genome? You mean SARS-CoV-2? SARS-CoV-2. SARS-CoV-2 is divided or non-divided genome. Non-divided. Non-divided because the genome is only one single RNA molecule. Okay, molecule. But here, BBTV, this virus has divided the genome. Okay, encompass six circular single-stranded DNA. Đấy. Bộ gen của thằng này là gì đấy? Là 6, có 6 phân tử DNA cơ. Each DNA, each genomic DNA how to say? Encapsulated in one virion. Okay, so for the full virus, we have a total 6 virion. Okay, each virion here contains only one DNA molecule. Understand what I mean? Bộ gen virus này là bộ gen gì? Phân đoạn, DNA, sợi đơn, mạch vòng phân đoạn, nhưng mà lại gồm 6 phân tử như thế, và mỗi phân tử là được encapsulated, là nghĩa là gì? Được lắp ráp riêng rẽ, separately. Ok, đấy, như vậy là đấy, cái xanh này chính là gì đấy? Xanh này chính là protein vỏ, code protein. Ok, and the T equal to 1, so you know how many is the subunits of code protein for each virion particle. Okay, yeah. And this virus transmits because this banana crop in Vietnam multiplies through the asexual multiplication. Okay, through sucker. Okay, so this virus transmits through the sucker. Okay, yep. If the mother plant infected, of course, the seedling infected as well. And you should remember, banana is one of the 6 key crop of Vietnam, and so this virus is very important. Okay, yeah. You can find the disease throughout the country, from the north to the south, and the infected plant is very stunted and never produce the fruits. Okay, so farmer, when they see this plant, normally they destroy it. Okay, because they never have the fruits, because the plant is very, very stunted. Okay, yeah. As next example with the virus, with the icosaheron symmetry. Okay, we have the Samanai viruses, and here's one video on of the Samanai virus, Begomovirus, Samanai virus. Okay, and yep, and please remember this. Okay, video on with Zeminate. Now, what is Zeminate? Zeminate, what do you mean? Zeminate shape, what do you mean? Là dạng gì đấy? Là hình gì? Tiếng Việt. Thúy. Hình chùy à?
Hình chùy tức là gồm hai phần là bằng nhau. In the includes the two equal parts. Okay, yep. Idion tức là một dạng rất đặc biệt là dạng hình chùy. Thế nhưng mà mỗi phần này thực ra nó chính là hình gì đấy? Icosahara. Okay, yep. And for each part here is a t equal to 1. Okay. And this virus very similar. This virus very similar to the banana bunchstop virus. Okay. In terms of the nature of genome, okay, circular single strand DNA. Okay, this virus. And Samurai virus is a very general name of one family. Okay, of plant viruses. Zacminiviridae, okay, and within this family we have the added now is 12 genus, okay, and one of genus is very important. You must remember Begomovirus, okay. Đấy, tức là cái virus mà cái này nó thuộc một cái họ gọi là Zacminiviridae. Cái họ này là gồm rất là 12 chi, trong đó có một chi cực kỳ quan trọng mà các bạn cần phải nhớ, đúng không? Đấy, trong nông nghiệp, đúng không? Đấy là họ Begomo, chi Begomo virus. Cái đấy sẽ thảo luận sau, đúng không? Đấy. Yep. So here in the now and for some viruses like Tungobacilliform virus and bacteriophage. Do you remember the bacteriophage? Bacteriophage? Còn nhớ là bacteriophage là cái gì không? Ký? Đó là virus gây bệnh ở vi khuẩn. Okay, thực khuẩn thể, bacteriophage. Okay, and one example is bacteriophage. You remember? Ký? Okay. Sorry, I do not remember any example. You don't remember the bacteriophage? T4 bacteriophage, T7 bacteriophage, M13, Yep, bacteriophage. Okay. Yep. And so we can see, we move on to the next complex structure. Tadpole, cell-like. What is tadpole? Viruses. Bacteriophage, okay. So we can see here, and the head is Icosahara, okay. And the tail is helix, okay. Yep, structure. Very easy. Tadpole là cái gì đấy? Tiếng Anh gọi, tiếng Việt gọi là gì? Tadpole. Please, in Vietnamese, tadpole. Hình là hình gì? Hình gọi là hình gì? Hình con nòng nọc. Exactly. Okay. So remember, man is the bacteriophage have the tadpole shape. Okay, but remember, not all. Some the bacteriophage have the rigid rods. Okay, some have the icosahara alone. Okay, like spherical. Okay, and the bacteriophage can the genome bacteriophage very diverse, DNA or RNA, and many of them is DNA. Okay, yeah. But T7 and T4. You remember T4 is very important. T4 ligase. Very important enzyme for engineering. Okay, cắt nối gen, cắt gen. Yep, Dr. T4. Đấy. Một cái enzyme mà rất là quan trọng liên quan tới cái con thực khuẩn thể này chính là cái gì đấy? Đấy, một cái enzyme rất là nổi tiếng mà các bạn bên công nghệ sinh học là phải hay sử dụng để làm gì? Để cắt gen, đúng không? Đấy. T4 để cắt nối gen, đấy, làm cái nối gen. T4 ligase, okay, for cloning, okay, and you can use the endonuclear restriction enzyme for cutting of the gene, and you use the T4 ligase for drawing the DNA fragments, okay, yeah, T4. And I have the one question later on, okay, and you need to differentiate, you need to compare the methods of the entry or virus entry of the different groups of viruses into the cell, animal viruses and the bacteriophage and plant viruses, okay? And this question I'll give you later. And the lambda as well, yep, tadpole. And the cell-like pox virus, what disease pox virus cause? Very famous, very dangerous disease. Humans. No, but yes. Smallpox, okay,
Yep. And then you can see here, and even these true viruses, okay, but the structure of these groups of viruses very complicated, okay, yep, and they look like the cell, okay, yep. You understand more? You understand the deeply about the pox virus? Trí có học về cái pox virus là cái virus đậu mùa, các bạn học kỹ rồi đúng không? Học cái môn miễn dịch đúng không? Không. How do you know? How do you know about this virus groups? Đậu mùa, huh? I don't know about that. We just learn about the immunity system. Yep, good, perfect. And immunology, okay, good. And now, tell me the chance of infection with this virus in human. Nào, bây giờ là bệnh này là liệu còn không? Hả? Chỉ còn ở trên người. Bệnh này bây giờ có vaccine bây giờ còn trên người à? Huh? No, and the smallpox disease now disappear on humans. Since when? Since 1970, I can't remember. 1971 or 5, I can't remember. Because of what? Because it's one. Because human applies one efficient method for controlling this vaccination. Okay, and you remember that? Tức là do áp dụng cái chương trình tiêm chủng không? Đấy, cả thế giới áp dụng ở quy mô toàn cầu, không? Cho nên là năm 70, không? Năm 70 coi như là bệnh này coi như đã biến mất, không? Chúng đã giải quyết được bệnh này rồi, không? Gần như chính thế, cho nên bây giờ cơ hội mà để nhiễm bệnh này gần như bằng không. Yep, and here's the pox virus. You can see it's easy, a smallpox. Okay, so. And the information is not, you can read by yourself, okay? Now we move on to one very important, sorry. And does the time probably end here? Hết giờ đúng không? Hả? Thúy? Vâng, 9:40. Ok, bây giờ có lẽ là hết rồi, đúng không? Đấy thì buổi ngày hôm sau nhé, ngày thứ mấy nhỉ? Ngày mai. Ngày mai, okay, we keep going on a very important part of the virus. And now, please remember, for tomorrow we will finish this topic, okay? And we move on the entry, virus entry, and replication of the virus inside the cell. Okay, so please read carefully. Được chưa? Tức là ngày hôm nay là tức là ngày mai giải quyết nốt cái phần thành phần, và sau đó là chúng ta thảo luận chút về cái xâm nhập và tái sinh của virus ở trong tế bào, rất là quan trọng trong buổi ngày mai. Okay, so please stop here. Nào, cả lớp. Các bạn nhé, ngày mai là chúng ta sẽ kết thúc các cái một số các cái liên quan tới cấu trúc của virus, đặc biệt là các thành phần protein rất là quan trọng, đúng không? Đấy, rồi tổ chức bộ gen này, các thứ luôn, rất là quan trọng. Và đấy là chúng ta sẽ chuyển sang cái chủ đề tiếp là tái sinh của virus trong cây, trong tế bào, đúng không? Nào bây giờ tôi hỏi lại một chút nữa là các bạn đã ví dụ chẳng hạn như là đã học cái môn mà coi như là các thầy cô đưa cho các bạn một cái sequence trình tự, sau đó các bạn phân tích trình tự chưa? Thúy? Tôi thấy em học kỹ thuật di truyền thì có học cái nguyên lý về trình tự gen. Như kiểu tin sinh, sử dụng các phần mềm tin sinh để phân tích bộ gen. Chưa học. Giờ tiếp nữa là ngày mai có một phần rất là quan trọng, đúng không? Là hiểu về tổ chức bộ gen mà, cho nên là các cái open reading frame very very important, you need to understand about it. Ok, đọc trước đi, nếu chưa hiểu đương nhiên ngày mai chúng ta thảo luận. Vì sau này các bạn đọc các tài liệu thấy là luôn luôn có cái từ open reading frame, phải hiểu cái đấy, đúng không? Đấy, sau tôi sẽ cho các bạn bài tập, đúng không? Để các bạn phân tích, đưa các bạn bộ gen của virus, sau đó các bạn sẽ tìm, đúng không? Đấy, các cái open reading frame, đúng không? Kiểu như thế. Rồi tìm hiểu trước đi nhá. Okay, please stop here. Bye bye. See you tomorrow. Em chào thầy. Yeah. Em thầy ạ. Yeah. I'm leaving.